Ok, hello, xin chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình là VIểT Official đây. Thì ok, lâu lắm rồi mình đã không ra video cho anh em xem. Thì rất mong anh em thông cảm và bỏ qua. Thì hôm nay tôi đã có cái con máy mới, nó khá là mạnh, khá là ok hơn. Và hôm nay sẽ chiến game cho anh em xem. Chúng ta sẽ đến với tựa game là ở gì ta? BANISHERS God of New Eden. Đấy, cái gì cái người trừ tà gì đó, người trừ tà ở diệt quái ở New Eden. Ok, thì chúng ta sẽ vào game. Đây là độ khó, normal, story, easy, hard, very hard. Chúng ta sẽ chọn normal, chơi normal thôi được rồi. Game mới ra cũng gần đây thôi, anh em có thể tìm và tải mua ở trên Steam. Nếu mà anh em có điều kiện thì có thể thuốc. Bây giờ thuốc ở trên các phương tiện đều đã có đầy. Thì anh em cũng biết tôi rồi, mới mua máy nên là không có tiền mua game, nên là tôi phải gì đó thôi. Rất mong anh em thông cảm bố hoa. Máy tôi khá là ok nên là tôi đã đẩy lên khá là cao. I dreamed of clouds, great long fluffy bastards, low over the sea. Tôi không để ý, nói cái gì vậy? Đang có cái hiệu năng nên là không để ý. Gì vậy? I dreamed of the Tôi có tải abyss, lộn game không? in the darkest reaches of the deepest ocean. Cái giấc mơ gì á? Chu chà, đây là cái này And là good một day cặp to you, đôi. my love. Chúc And a em good có một day to you ngày too. tốt lành. Em yêu. Anh cũng Are vậy. we in New England? Welcome to America. Chào mừng đến với nước Mỹ. Something's bothering you. Charles's letter. What of it? The ghost must be uncommonly dangerous, or he would banish it himself. And we shall charge him double. I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no easy business. Red, you best be ready. Chúng ta luôn I'll luôn be phải cần careful, sẵn Master sàng. Duarte. Kiểu như là luôn luôn phải sẵn sàng để giúp mọi Your người. apprentice stands ready to serve. Quý cô có sẵn sàng đi với tôi chưa? Come on, Ate, we need to go. Thôi nào, chúng ta cần phải đi. Và anh cần phải gọi Rory là McWraith, gallant to the last. lâu lâu bị giảm khung hình nhỉ? Life to the living, death to the dead. Lâu bị giảm khung hình đó. Antea and Red, Tình yêu the của greatest Antea và Red banishers I ever knew. là một tình yêu của các gọi là bậc thầy Life to the trừ living, they tà. say, and death to the dead. It is not so simple. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings. Giữa cái chết và sự sống vậy. Many and tangled are the ties that bind. Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties. Death is but a Sự ra trifle. đời của It comes to us all. To haunt pháp sư, or be gọi là pháp haunted. sư. There Từ chữ tà, lies the pháp true sư. horror. Cái lời nói dối nó trở thành should sự know thật it. đáng sợ. The haunting of New Eden scared me to death. I dearly Trên wish đường I đến had not New begged my Eden. friends to come and lift the curse. Kiểu như có rất nhiều thứ, có rất
nhiều If thứ this gọi is June, là I'd hate to see January. cần giải quyết ở I New wanted to free Eden. my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland. London wasn't much better. Look at it. As cold as a bishop's arse, and twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed. Charles wasn't lying. New Eden is cold as New death. Eden rất là lạnh. You may Trời well ơi. be Cái disappointed. chết kiểu như là gọi là lạnh của cái chết á. Lạnh là vì mình sẽ bị chết, lúc mình chết là mình sẽ bị lạnh hết nguyên cái người á, là kiểu vậy. New Eden là một cái nơi rất là lạnh, rất là đáng sợ. You'd better be at the tavern. With a hot grog. Or two. Ô, mình vào vai của vợ ông này. Mật ma nhờ. Ổn định chứ anh em. Đấy. I think I weary of long, boring sea voyages to grim, faraway lands. I can't remember the last time we did something else than Khu vực work. 2 à. After this, we Đồ should hỏa khá set là cao rồi đó. sail somewhere warm and safe. The dead don't Rồi linger. chasing với lại No DLS. such place. But it's not a bad idea. Này để quýnh. Sao bay là để né. Chạy lên đây. E là để khum khi mà có chướng ngại vật. E cũng là để nhảy lên khi có chướng ngại vật. Khum với nhảy lên. Quải đầu ra đây cho tôi quýnh lộn coi. Tôi ham quýnh lắm rồi. Sure. Let's go traipsing through the rotten, falling down house. Gì đây? Máu. I think máu. Looks steady enough. Tôi chắc chắn là có thể đi qua đây được mà. Cái đó tôi đi qua đây. Đợi em một xíu anh ơi. Kêu hoài. Chơi là phải khám phá chứ anh. Ủa? Is it just me or are we not welcome here? Keep going. I'll find a way to meet up with you. Over-eager apprentices. Tôi bấm skip rồi, tôi bấm skip. Đấy, bên đây đi, bên đây. Bây giờ nó mới cho mình đi. Nó hướng dẫn sử dụng trước khi dùng nữa. Bây giờ mình cô độc rồi. Chồng của mình nó bị lạc ở phía bên kia rồi. Bây giờ chỉ còn mình thôi. Nhưng mà không có nhảy ra ta. Ôi, ấn F để hồi máu. Tôi không để ý nên là tôi cũng... Cái này tương tác cái gì cũng bằng E hết anh em ạ. Ấn E để tương tác nhé. Ra đây. Tao mắc quánh lắm rồi. Tao mắc quánh lắm rồi. Vô đây mày. Trời ơi. Everything all right down there? Just a Không biết sneaky có Barry không wanderer. nhỉ? You? Same, but I managed. Are these spectres watching the road? Maybe. But are they keeping people outside town? Or are they keeping them in? Có Barry thì hay nhờ. Tôi đánh giá về cái sau thì nó quýnh chưa đạt, nghe sau attack quýnh chưa đã anh em ạ. Kiểu như chém nghe tiếng nó khá là nhẹ, nó không kêu an kiểu vậy, mà nó vụt kiểu vậy, nó rất là êm. Quýnh gì vậy đâu có sướng bằng là
đúng không? Tiếng nó phải lớn. Behind you! Behind you. Nhảy xuống đây hả? Yeah, as easy as falling off a box. Điều này đơn giản hơn khi có cái hộp. Cái hộp gì ai biết. Cái bọc là cái gì? Can't tell how long these people are dead. The original settlers, perhaps. Này mình cần Doesn't bode well. này không có nút nhảy anh em ạ. Sợ bay là để né. Ôi. You do not belong. Time to leave for good. Hả? Ê. Ngon. Vô đây mày. Vô đây. Một bức thư. Cái đó. These people left New Eden Town just a few days ago. What exactly is going on here? Cái tiếng sao đánh nó hơi bị nhỏ. Nó hơi bị đơn giản. Kiểu như mà những cái game khác thì kiểu vậy không? Còn này nó bụt. Nghe nó không có sướng. Lâu lâu bị drop khung hình là em thông cảm bỏ hoa. Ồ. À. Con này nó mạnh hơn mình nghĩ. You do not belong here. Nếu anh em mà thích độ khó cao như là các dòng sâu Elden Ring hay là ĐионG hay là Sekiro đồ đó thì anh em chọn VD2. Đảm bảo khó luôn. Khó luôn. That augurs badly for the case. Situation's worse than you thought. Yeah, gặp lại Let's Neil wait to rồi. hear what Charles has to say. Empty docks in a growing settlement. Này theo như tôi biết là chúng ta sẽ có nâng cấp vũ khí, nâng cấp chiêu, nâng cấp Isn't that what selectmen do? quay bình. Nãy giờ tao chạy nãy giờ mày không thấy giờ mày kêu nữa. Tao chạy nãy giờ rồi. Sắp phá đảo game luôn rồi giờ mới chỉ tao chạy. Nhiều đường quá vậy? Biết đi đường nào? Cái này không có map. Tôi nghĩ chắc có nhưng mà nó chưa cho mình mở. New Eden Town. A welcoming committee. Let's find the inn. Let's find Charles. New Eden Town. It'll be good to see Charles and Esther again. Would you a lecture on the sanctity of marriage? Một đi. Esther wouldn't dare. And we don't need a piece of paper to keep us together. Aye, I remember you telling her. Có đồ.
Khi mà cái này nó hiện lên là chúng ta đang ở gần nơi có đồ và nhiệm vụ. Mình làm sao để chúng ta tương tác hả? Không tương tác được anh em ạ. Làm sao để chúng ta tương tác vậy? Cho tôi vào với. Sao mà thấy tụi tôi mà đóng cửa vậy? Để check game cái cho chắc anh em ạ. Chỉnh lại tại nó tôi thấy nó hơi gì, sợ anh em chơi anh em coi nó hơi bị lag. Tôi bật đây là FPS rồi, lấy 2 luôn rồi. Cái FG này nó không cho tôi bật. FPS trung bình nó rơi khoảng 50, 60. Sợ anh em coi nó bị lag thôi chứ tôi chơi thì rất là mượt. You'll be the Banishers then? Come too late. I'm Bạn là pháp sorry, sư đúng không? but if poor Minister Davenport mentioned your names, I have forgotten them. Ante Duarte. This fellow here is Red Đi McGrath. cùng với tôi là Red. Of course. I'm Lisbeth O'Hara. The Tôi Minister said là you'd have Lesbia questions. gì đó. Well? Mình sẽ hỏi nó một vài câu hỏi. Could you point us to the tavern? We're expected. The King's Arms. I'll not point it out to you as I disapprove of drinking. It's the large building next to the gallows. Could you point us to the Thôi tavern? kệ, bỏ qua We're đi. expected. The King's Arms. What are you doing out here? Most Có people làm seem gì to ở đây? stay indoors. Mọi người Since you ask, thấy tụi I tôi came đều to đóng town to buy a cửa. remedy for Mistress Fitcher. My sister has a sore leg. The salve eases her discomfort. We have a small... Ok, goodbye, see you again. You may have your time back, with my thanks. Well, thank the Lord for that. Này, khóa cửa. Chị gái ơi, cho tôi hỏi chuyện. Tôi không biết mình đang đi đâu luôn ạ. There's the inn. Ok. Đi lại chỗ trung tâm thị trấn. Nhiệm vụ hay gì ạ? Đây là một cái thông tin về làng, về thị trấn ở đây.
ông thị trưởng đây à. Charlie, we're here. Your prayers are answered. Pour us a drink. Finally. Banisher, please come Nằm in. ở đây. As it is cold, your serving woman may sit while we talk. Kiểu như ở ngoài đó rất là lạnh. She's the boss. Chúng tôi đến đây để You're giúp. not Charles. Cô ấy là My bà name chủ is của tôi. Antea Duarte. Tên tôi là Athena. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, Đây là bạn đồng hành của madam. tôi. Good day. Now, where's Charles? Charlotte ở đâu? Minister Davenport said help was on its way. I Keep assumed... digging, Fairfax. Good day. Pennington, captain of the train band. This here Captain is là đội Sixteen trưởng. Newsmith. Đội trưởng của nhóm này. We're the selectmen. What's left of us? Why is Charles not here? Tại sao cô ấy lại ở đây? We're sorry for your Chúng tôi xin loss. lỗi về We'll vấn do what đề. we can for his widow. The Reverend is dead. When? How? Khi nào? A terrible Làm thế nào? tragedy. Though our faith sustains us, we are still Chúng very tôi đã much rất in là sốc về Our cái shock điều đó. at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility. Look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away by now. You lot do what you want. I intend living. Mấy người làm điều mấy người The muốn. esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter. The banishers are here. Surely chúng with ta đã their có cụ expertise thể ở we may đây. yet prevail. Mọi thứ sẽ được giải quyết. Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. Có rất nhiều My quái expertise và in blood and ma metal đang is trốn of ở little phía ngoài use. kia. Mistress Duarte, if I can be of Nếu cô service, có thể xử lý được. yous may visit me at home. On the other side of the street, as it Kiểu were. như là Well, Governor, nhiều shall you leave thứ, or rất shall you nhiều stay? ma quỷ ở phía bên ngoài. For myself, I'll stay. Our company has suffered terribly. But we are worth saving. And now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly. Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion, the pride indeed of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery. Indeed, it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life. Rất nhiều người mất tích và rất nhiều xác được tìm thấy. Theo ông là theo ông nghĩ là có chuyện gì đã xảy ra? What do you think happened? I could guess, to little use. It is evident, however, that Charles's unexpected death is linked to his investigation of the curse. In the minister's absence, I try, in all humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril. You see, in my youth, I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say so myself. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? The widow Davenport is at home and does not much venture out. Their house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. Cô nghĩ sao nếu mà gọi là người yêu hoặc là vợ chồng chết
hoặc là chồng của cô chết. Chọn có What một can đồng you hồ. tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now. And I can tell you that it worstens by the increments. Chuyện xảy ra từ mấy tháng trước. First, Tôi sẽ kể cho there cô was nghe. pestilence and disease. Tôi có thể nói Then được came người. the nightmares. Then came madness. In the end Cơn came ác mộng. death. And Kết death thúc remains. cái chết. But in all honesty, I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here. What do you think caused the curse? In my humble opinion, I'll point to the obvious. The abyss disgorges its spawn upon New Eden. Bỏ qua đi. All right. Này mình hỏi thêm thôi. You're a demonologist, you say? I am Là not, like my father tôi đã was từng before me. Faith tôi and từ science trai của tôi á. are our twin compasses, you see, to a deeper understanding of this. And what of your compasses? They have told me, Qua đi. you agreed it? Này hỏi thêm để mình biết thêm về thông tin thêm của làng thôi. Why is time? Of those, there are more to Those Boston. Some believe. Bỏ qua đi. Hỏi hết đi. If we Để cho nó đủ cái hint của cốt truyện. Goodbye. Thank you. then I wish by my instruction. Cảm ơn những thông tin mà ông đã cung cấp. Cái tâm đây mình làm nâng cấp đồ được không ta? Vậy tôi muốn nâng cấp đồ. Cảm giác mình quýnh hơi bị yếu Damn yếu. it, Charles. Those accursed sea storms. If only we'd been here earlier. I know. But as Charles would say, another day, another soul to save. These people are idiots if they believe prayer will save them. Bà này là bị mất chồng rồi. Antea, Red, Thế là chồng bị giết hay là bị gì nè? come in. Vào trong đi. Giờ đến hỏi nè, đến hỏi cận kề, cận tình về cái chết hơn nè. I've barely slept for fear you would not come. Tôi nghe là sẽ có người nói là I'm cô at sẽ a đến loss. đây. Would God even allow me to drag you into these dark times? Khoảng thời gian đen tối nhất của tôi. You're not alone now. Bạn không bao giờ cô đơn cả. We're Hay bây here. giờ chúng tôi bây giờ I'm đang ở so đây. sorry we Tôi didn't xin get you lỗi in time. về những chuyện Trym. đã xảy ra. I know. Tôi biết. Charles kept saying it. Nói là Have faith. They will come. mọi người If sẽ only đến. he had kept his faith himself. What happened to him? Sẽ có chuyện Poor xảy ra với anh ấy. Tội nghiệp cho Just nó. one more victim of the curse Đó of không New phải Eden. là nạn You nhân know how duy he nhất. is. Was. Cô biết Restless. đấy, anh ấy kiểu như là Impatient. It's not that he gave up on you, anh ấy his friends, rất là tốt. but that he could wait no more. I believe he tried to lift the curse. I too have questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. Giống như là tôi có một kiểu như một vài cái câu hỏi nhưng mà tôi không có ai để trình bày kiểu vậy á. Mà giờ chồng bà cũng mất rồi. Is there anything we should know about?
Cô có thể nói cho Lord, chúng deliver tôi. me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. Anything at all, Esther. Tất cả Please. mọi thứ. I have felt Charles' present about the house. His ghost lingers. Anh ấy cần giúp. He needs help. If he's here, I promise I will Nếu anh know ấy ở no đây, rest anh until ấy he biết has rằng anh ấy his. cần phải làm gì. You can count on us. We'll start with the house. Chúng tôi sẽ bắt đầu Charles's từ căn papers are nhà. gathered in his office. Take what you need. Thank you, Esther. Cảm ơn cô. How were things, you know, before all this? Before the curse, it was a busy and exciting time. Charles Thời immersed gian rất himself là in bận the rộn. community here. He had a hand in everything. The people came to rely on him. I'm sure they looked to someone else. Bỏ qua đi. Hỏi thêm để biết thêm về chi tiết rồi. What fair fact he shared with I find Captain Penny Charles thought. Chủ yếu là mình hỏi cái chính này chứ. We'll take a look. Rồi. Thì về đi gì ạ? May I be of any help? Chúng ta sẽ bắt đầu từ We'll find a way. cái nhà. Cái này điều tra luôn nè. Có hint luôn nè. Hay giờ Charles nè, Charles là cái thằng đã mất nè. Cái này như thám tử nữa. Vừa điều tra và vừa giết quái luôn. That porcelain Hay served thiệt. many a dinner turned lecture with Charles. I miss him so. So do we, Esther. Một bức thư. Nói chung là chồng bà gửi cho bà vậy đi. Where are you staying, my dears? The governor had a room prepared for us in the schoolhouse. The schoolhouse. Rất là nhiều thư luôn nhá. Vẫn là chồng bà gửi cho bà thôi. Very kind. A long day ahead of us. Don't want to bother you. Thì sự kiện xảy ra khá là lâu mà. Promise me you'll come for Từ dinner năm tomorrow. 1000 mấy. For old Of course. Purcell. Could you find nothing better? these days I lack the heart. Giờ chúng ta sẽ điều tra xung quanh I can't nhà. believe you brought your piano forte to New England. Coi là xung It quanh cost nhà a coi fortune. có But cái you cannot gì part a khác thường, pianist from their beloved keys. có cái gì nghi vấn. Này là thư I từ một didn't người know bạn. Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie that binds. Charles was so eager to continue his research here in New Eden. If only we had known what would befall us. This is Charles's. Đây It's là like của he never Charles. left. Mấy cuốn sách thôi. Mấy cuốn sách mà thằng kia nó hay đọc thôi. Mua thức ăn. There's more to learn here. Mua thức ăn nhờ người hàng xóm mua thức ăn hay gì. Charles is still here and Esther is completely distraught. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Chăm cài tóc được làm Charles bằng bạc. always wore this brooch. His things are untouched. Nothing's moved. Remember how they used to argue about books we hadn't read? Like we weren't there? Oh, you actually listened. I'd always let my mind wander.
Mà đây, cái này đây. Cái này mới là cái chánh đây. Esther couldn't attend Charles's. Cái này kiểu như là suy luận. Dựa vào những manh mối chúng ta sẽ suy luận ra được là nó cái gì. Nó kiểu như là Sherlock Holmes. Còn này là có liên quan tới yêu quái nữa. Nói là Ethan thì nó đã không chia tay hả? Nó không chia tay chồng mình một cách đúng cách. Và bây giờ đây là phải chịu đựng cái chịu đựng cái nỗi nhục này hay là gì đó không biết, chịu đựng nó đó. Ariel. Poor woman. That's terrible for her. Esther never got to say farewell to Charles. I could have made him manifest. Maybe, but there has to be more to it. Xuống nói chuyện với bà kia. Ủa không phải. Chưa. Quên bấm lộn. Cứ quên bấm escape. Thầy cô rồi, bây giờ cần phải điều tra cái gì ở đây ta? Bên đây chưa? That's from the set he taught me with. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favourite? Or to remind him that he had yet to beat me. Đây rồi. Charles's notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. Cái này là phòng sách của cái thằng cho I'll look for that reference. Red, you dropped something. lật cái Charles Note. Charles Note đây. Nói về cái giấc mơ đáng sợ, nó đang đến gì đó. Tôi cần biết thứ gì đó đang ở trong đầu tôi. Tôi không ngủ được một khoảng thời gian rất là dài và không thể nào mà bình tĩnh được. These notes are erratic ramblings. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. How malicious is this curse, Có tormenting cái giấc people mơ hoành hành đó. on their beds? Charles's ghost might give us answers. We should investigate the cemetery where he was found. Ok, bây giờ đi xuống. Ủa? Cái đường đi... À đây. Nhà rộng quá, đi nó hồi lạc. Khỏi nói chuyện nữa đâu. Are you leaving already? We need to investigate the cemetery.
Ủa vậy đâu ta? What will you do for my Charles? Vậy về. If he's present, we'll find him. Chúng tôi sẽ đi tìm ở đây. Then we'll ask him what he wants us to do. Must I see him too? First, let's find out what Tôi happened. mong là hai người sẽ tìm được anh ta. After that, we'll see. Best get started. Time may be against us. Rồi đi, lại đi. À, bây giờ mở được bản đồ rồi. Đây, bản đồ đây. Bản đồ mà nó để cái này là sao? Chứ em có xài cái gì đâu sao nó không để. Và lùi chia đó. Control. Để tôi coi chữ M coi nó có gắn cái gì chưa. Chưa. M nó không nên gắn M đi. Map đấy. Map đây. Nó dễ dàng hơn không? Đi bấm cái chữ này. Ồ, có một cái shop ở đây. Bây giờ đi thôi. Đi cản tao quýnh mày bây giờ. A wisp. So close to town. Có cái linh hồn kìa. Where are you leading me? Mày More vô đây. Mày vô đây. Enough. Mày vô đây. À, C để block. No one is safe here. Most of these people died C để fighting. Someone didn't want them Paris. here. Có linh hồn. I've seen more graves here than I've met settlers. Đây. A memory lingers here. I might be able to reveal it. Phải có đủ đồ mới được. Đi nhặt thêm cái bông này. If I mix the stones I found earlier with seashore candle, that might do it. Mấy con ma nổ.
cái bông nữa đâu, bông màu vàng nữa đâu. There should be seashore candle near the water. I need the bông màu vàng. Một ven biển, ven sông. Call this a fight? In each stain hides a story. In the name of the Lord, I command you. Be gone from this place! You do not command me, clergyman. Who are you, ghost? Unveil yourself! Well, since you ask so politely. Có một cái linh hồn nói chuyện với cái thằng toilet. Who are you? Cô là ai? I am everything you've Ta là ever tất cả mọi feared. thứ, gọi là trong thâm tâm đầu óc của ngươi. You have no shell, no Ngươi nói dối, ties, ngươi không có no thật. purpose. No, but neither do you. Rồi xong. Damn it. That... thing he faced. Đủ hết tất cả các cái hint của nhân vật luôn à. Bắt đầu mở công việc open at shop lúc 7:13 hả? Hay là 13 tháng 7. Kiểu như ngày từ ngày 13 đến ngày 15. Mở cái công việc số 7 từ ngày 13 đến 15. Ok, hiểu. The tie that binds his ghost. With it, I can make him manifest. If I can find his grave. Many dead in more recent years.
These tombs are more lavish. Charles's should be around here somewhere. Đây đây đây. Here you are. Wow. Thằng này mới chết đây mà mới chôn nó ở đây luôn. Hackening. In each stain hides a story. Những ký ức, những cái câu chuyện bị che giấu. Này không phải rồi. Mát đi. Thử lại, thử hết thế nào đúng. Now is a good time for we old friends to talk. Giờ là thời điểm tốt để nói chuyện với một người bạn già. Red and I, not to see you one last time. Your pupil has become the master. If we fight, I'll beat you. Làm phép. Ghê chưa? Chịu hồi nó lên để nói chuyện. Come on, Charles. Come on, Charles. Join me now. Cho tôi thấy đây nào. Tôi biết là anh đang ở đây. I know you're here. Đấy, tai thò lên nè. I know you're here. Charles đây hả? You know me, Ghost. I only wish to Ta talk. biết. Esther worries. Bạn biết ta. Antea. Here. At last. Oh, poor Esther. Tội nghiệp Esther. Tôi rất xin lỗi. Người bạn của tôi xin lỗi vì tất cả. Đã có chuyện gì? Đã có chuyện sao anh lại ở đây? Đó là một câu chuyện buồn. And it cost me my life. Is Red with you? Cuộc sống của tôi vậy. There is no time to waste. Before you died, you investigated the curse. Có một cái that our enemy is deceptive and nguyền một cái gì đó. That we should not underestimate its power. We? I am dead, dearest Antea. But I am a banisher yet. I may still teach you. If I allow you, which I do not. Antea, do not repeat my mistakes. If a nightmare curses New Eden, you need all the help you can get. Its presence felt strongest in the meeting house. Perhaps the light of God there forced it to fight its ground. I had the building closed. The worst of the malevolence is contained, but it won't stay locked up for long. Tiếp luôn. How did this nightmare kill you? Tại sao anh lại cái cơn ác mộng để giết anh? To my initial delight, it worked. I now suspect it came by choice. It seemed amused, as if it were a play. Bỏ qua. Mệt quá. I did not see it. I felt her gaze. The spirit. I've heard. No, I must remain. Bỏ qua. I am still. This is different. I'm the Reverend. I knew you. You were a good man. Charles Davenport was a good man and a fine mentor. And you a fine student, though you took a hard line. I never could unpick that from your character. Has life tempered you since? Life has tempered my steel. Death and the manner of it has made you the very thing you once opposed. Goodbye, Charles. Tạm biệt, Charles. Peace on your soul. Thanh tẩy linh hồn. Anh thế là đợi đã. Wait for what? Đợi về cái gì? Death to the dead. Chúng ta là gọi là phù thủy, chúng ta là pháp sư. Please don't ask me to do that.
Vâng, đừng có nói với tôi những lời đó nữa. My Đây good là wife, and the người vợ tốt very của tôi best. và rất là tuyệt vời. I Tôi nhớ miss you cô rất so. nhiều. Tôi nhớ em rất nhiều. Oh, dear Lord Charles, why are you here? Tại sao anh lại ở đây? Why have you come Tại back? sao anh lại quay lại? You must leave. Please. I must stay. I must protect you. The thing in the meeting house feeds on our torment. I should have known better. I know better now. Antea, give Charlie the ascent he deserves. Cho anh ta thêm một chút thời gian. Charles Davenport, you have no reason to stay. Go. Đi đi. Let Esther grieve in peace. Save her, my friends. And save yourselves. Gọi là Save them all. này là gọi là siêu thoát cho nó chứ không phải là thanh tẩy cho nó đầu thai, còn kia nãy là thanh tẩy nữa. I'll walk Esther home. Chúng ta sẽ đi về nhà. The women can talk. Chúng ta cần nói chuyện với người phụ Then nữ. all the way to the schoolhouse and make the bed. Charles is at rest now. Toilet đã được an nghỉ. Antea Anh thấy gave là him the care he needed. anh ta cần kiểu là được quan tâm nhiều hơn. Lúc đầu nhớ này là định thanh tẩy nhưng mà không, thằng kia ngăn lại kêu là siêu thoát cho nó đi. Siêu thoát cho nó đi để được nhận lại nhiều My hơn. Charles, where do you think he Toilet is của now? tôi, He's... anh ấy nói là I anh ấy don't không know. biết, tôi cũng I không miss biết the nữa. warmth of his hands, his calm presence in our house. If I close my eyes, I can picture him. He's in a place where sunlight chases the snow away. It is warm and there is fresh milk. The sheets are cleaned and pressed and folded. Nothing can ever be the matter. You're right. He's Ổn at chứ. peace. And you deserve to rest. Anh ấy đã siêu thoát và anh ấy đã được an nghỉ. Cô không cần phải gọi là dày vò bản thân mình nữa. Thức tỉnh đi. Đi cửa tránh không đi cửa sau không vậy? I'm sorry. Tôi xin I'll lỗi. miss him dearly. Tôi sẽ nhớ anh. Tomorrow, Tôi sẽ nhớ we'll anh ấy. continue investigating the curse. Good night, Esther. I am glad Chúc you ngủ are here, ngon. both of you. We need you. Chúng tôi cần cô. Good night, my dear. You should get some sleep. You'll need it. Rồi bây giờ mày muốn ngủ à đây? Tôi muốn đi ngủ rồi, mình phải đi về thôi. Map khá là xa, đi, let's go. Đoàn tụ với Red ở Schoolhouse. Đây. Hỏi làm gì? Xích đảo. Đã tới lúc nghỉ ngơi. Một cây đuốc, cây kiếm.
We did the right thing. Charles was our friend. I love you, Red McCraith. But Em yêu anh. But when Yeah. it comes to ghosts, your heart makes you reckless. It's dangerous. were you really about to banish Charles? That wasn't Charles. That was the ghost of Charles. Charles Davenport. Our oldest friend, the man who brought us together. Our Một người friend bạn lâu is năm. dead. His Nhưng người ghost bạn đó was a đã chết danger rồi, to đây his đã thành wife. Ghosts only bring misery, Red. Make no mistake, they steal life's essence from the living. Aye. They don't always do it out of malice. Give them that. We are banishers. Chúng We ta end là suffering for those who Pháp sư. live. We bring closure Chúng ta to cần those phải who kết thúc don't. những chuyện như A thế này. ghost may suffer too. A sin puts a gentler end to it. But not a safer one. Better to banish and be sure. Would you banish me? If it came to it? You'll not escape me so easy. You I would bring back from the dead. That's not funny. Chuyện I'd này không fill có you hề with vui fresh đâu. essence. I'd give you so much essence you'd return bloated with life. Steal essence from the living to feed my ghost. You wouldn't. I would. Then I'd kill you again for dying before I do. Sometimes you scare me. I Thỉnh thoảng know. ai làm sợ đấy. I think Charles was right. Em biết This thing in the meeting house could be cái toilet sẽ what they như call thế a nào. nightmare. Khi anh I really ấy hope not. gọi là cái nào là Such entities cơn ác are mộng. legendary ghosts, even for banishers. Em thực sự hy vọng nó không tồn tại kiểu vậy. We'll see tomorrow. Gọi là cơn ác mộng mà Now có thể giết to được mình. sleep. Trong khi đó thằng This kia was a nằm mơ thôi. dreadful day. Nó bị nằm mơ mà nó chết. Poor Charles. Tội nghiệp Charles. Poor Esther. Tội nghiệp Esther. Poor Esther. Tội nghiệp cả hai vợ chồng. Đó thấy chưa? Cơn ác mộng có thể giết được người. And Thea, Và thế nữa. she took our firebane. She says I'm the reckless one. Bây giờ mình vào vai thằng này nè. Ôi ok. Nên đã chơi tới đây thôi. Cảm ơn em đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ là chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Cảm ơn em rất nhiều. Tôi sẽ còn tiếp tục chơi con này nếu như anh em ủng hộ. Cảm ơn rất nhiều vì đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ là chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye. See you again. Bye bye anh em. Hẹn gặp lại anh em ở buổi video tiếp theo.